You see, for all of you, Với tất cả chúng ta ở đây, there is a cycle through which a customer walks in. khi mà chúng ta bán bất kỳ một sản phẩm hay dịch vụ nào thì khách hàng của chúng ta cũng đi qua một cái hành trình. And if you want to understand sales and marketing, Và nếu mà chúng ta muốn hiểu về sale và marketing, the second thing you must learn is about the customer buying cycle. thì cái bài học số 2 ở đây chúng ta cần phải học đó chính là bài học về hành trình mua hàng. Then you will know how to make your marketing more effective. Thì sau đấy mình mới biết là làm thế nào để cái hệ thống marketing của mình nó hiệu quả hơn. Just imagine Bây giờ hãy hình dung nha. that here is I'm your customer for all of you. Bây giờ tôi là khách hàng của tất cả các doanh nghiệp ở đây. But right now you don't know that I will buy your product. Nhưng mà bây giờ các anh chị chưa biết là tôi có mua sản phẩm của anh chị hay không. I don't know about your company. Bây giờ tôi chưa biết về một cái công ty nào hết ạ. I don't know about your product. Tôi không biết về sản phẩm. And I therefore do not know your proposition. Nên là tôi không biết cái đề xuất giá trị của doanh I'm nghiệp. just standing here. Tôi mới chỉ đang đứng ở đây thôi. You have to come and knock at me Và bây giờ các anh chị phải đến và gõ vào vai, gõ to vào đầu attract my tôi attention. để làm sao thu hút cái sự chú ý của tôi. Then I will turn towards you. Thì lúc đấy tôi mới quay hướng về phía anh chị. I am at that stage. Bây giờ tôi mới đang ở giai đoạn đó thôi. Any business. Bất kỳ doanh nghiệp nào cũng vậy. Khách hàng đầu tiên là ở giai đoạn Here is đó. another customer. Đây có một khách hàng khác. Let us say Thao. Giả sử như là khách hàng này là Thảo. And she has enjoyed your services Thế là cô đã sử dụng dịch vụ sản phẩm của anh chị many times. rất là nhiều lần rồi. She's your customer fan. Thì Thảo bây giờ là khách hàng fan của mình rồi. You are very happy with her. Các anh chị rất là hài lòng với cả. She is very happy with you. Thảo rất là hài lòng với sản phẩm dịch vụ của mình. So I'm here. Thế tôi ở kia. And she's there. Còn Thảo ở đây. In between. Rõ ràng là ở giữa nha. This is a journey. Ở giữa nó là một cái hành trình. 2 years ago. 2 năm trước. Thao was standing here. 2 năm trước là Thảo đứng ở chỗ của tôi. Now Thao is there. Bây giờ Thảo đứng ở đây. But how does Thao reach there? Nhưng mà Thảo đi đến vị trí này như thế And nào? how will I reach there? Và tôi đứng ở kia thì tôi sẽ đi đến đây như thế nào? I have to walk. Thì tôi phải đi. And I will walk 7 steps. Thì tôi phải đi 7 bước. These are called 7 crucial steps of marketing. Đây là 7 cái bước rất là quan trọng trong marketing. Step number 1. Bước số 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, and 7. và bước số 7. Now this 7 steps can take 1 year. Thì 7 cái bước này có thể mất 1 năm để 7 đi. steps can take 10 years. 7 bước này có thể mất 10 năm để đi. Sometimes 7 steps can take 1 day. Nhưng mà đôi khi là có những doanh nghiệp mà chỉ trong 1 ngày thôi là khách hàng đã đi qua cả 7 bước rồi. It depends on your business. Nó tùy thuộc vào cái ngành kinh doanh của mình. And it depends on your marketing. Và marketing activities. nó tùy thuộc vào những cái hoạt động marketing mà mình. So we must understand. Thế thì chúng ta phải hiểu. What are these 7 steps? 7 bước này là 7 bước gì? Okay, so time must. I would have told you another story here. Thì tôi có một câu chuyện ở đây tôi định kể nhưng mà chắc là không đủ thời gian. Let me tell you. Let me show you in the form of a story. Thôi tôi cứ kể chuyện nha. So these are 7 friends. Có 7 anh bạn ở đây. They are Tony. Anh tên là Tony. Hugh. Anh Hiếu. Simon. Anh Simon. Alok. Anh Alok. Tân. Hoa. Hòa. And Hùng. Anh Hùng. Anh Hưng. So these 7 friends are they decided to go to Halong Bay. 7 người bạn này quyết định là đi Vịnh Hạ Long. So far this is true story. Đây là câu chuyện thật đấy nhá, không phải câu chuyện tôi bịa đâu đâu. 7 of them went to Halong Bay. 7 người này đi Hạ Long thật á. And in Halong Bay, ở Vịnh Hạ Long á. when they were going for a cruise, khi mà 7 người này đi thuyền cùng nhau á. One guy got onto the cruise. Thế có một anh là anh ấy tự nhiên anh lên thuyền cùng chúng tôi. And said, I want to talk to all 7 of you. Sao anh bảo là bây giờ tôi muốn nói chuyện với cả 7 anh. And this guy introduced himself as from Thao Travels. Và anh ấy anh giới thiệu là tôi làm sale ở công ty du lịch Thảo Travel. He is a salesman. Anh ấy là nhân viên bán hàng. So let us see what happens. Để xem là anh này anh làm gì nhé. So now he goes and he meets Mr. Hugh. Đây anh mới đến và anh gặp anh Hiếu. And he says that I am from Thao Travel. Sao anh giới thiệu trước tôi đến từ công ty Thảo And Travel. we have a place, we are doing a very strong promotion for Cebu. Và chúng tôi đang có một cái gói khuyến mại tour du lịch đến Cebu. So in Cebu we have this hotel. Ở Cebu chúng tôi có cái This khách is a sạn như thế special này. hotel. Đây là một khách sạn rất là đặc biệt. And he's telling everybody, all 7. Đấy, anh ấy nói chuyện với cả 7 người. And you can come for 2 days, 3 days vacation. Đấy, anh cứ giới thiệu như thế là mọi người có thể đến chơi nghỉ mát trong vòng 2-3 ngày. The beautiful part is that we teach you snorkeling.
Rồi là đến đấy thì các bạn sẽ được lặn đấy. And you can go underwater. Và có thể đi xuống dưới And nước. and this is a superb experience you will get. Và đây là cái trải nghiệm rất là tuyệt vời. So he's telling this to all seven. Đấy thì anh ấy nói thế, anh giới thiệu thế cho cả 7 người. Like we do. Giống như mình thường làm ấy. You tell this to all your customers. Mình gặp khách hàng nào mình bắt đầu giới thiệu sản phẩm dịch vụ. But now the story changes. Bây giờ là câu chuyện nó thay đổi. Unfortunately, all seven of them không may thay là 7 cái người này á are very different. 7 người này là 7 người hoàn toàn khác nhau. Like your customers. Giống như khách hàng của mình rồi á. Mr. Hill Anh Hiếu has not heard of Cebu. Anh Hiếu còn chưa bao giờ nghe đây là thành phố Cebu. He has no idea Không biết gì. that Cebu has underwater. Anh không biết là ở Cebu là có hoạt động là chơi dưới nước như Nothing thế. at all. Anh không biết gì luôn. So he's not even thinking. Nên là đầu anh thậm chí chưa bao giờ nghĩ là đến du lịch ở Cebu. Then we have another customer, Alok. Rồi là khách hàng khác, ông Alok. This customer knows about Cebu. Khách hàng này là đã biết Cebu rồi. And he has been to Cebu once Rồi là ông ấy cũng đến Cebu một lần rồi. on a business trip. Đi công tác ở Cebu một lần. And he knows that there are some underwater activities. Ông ấy biết rằng là ở đấy là có những cái hoạt động thể thao dưới nước. But he doesn't know about your resort. Nhưng mà ông ấy không biết về cái resort đấy. Then we have got a third customer. Rồi có khách hàng số 3. This third customer is a customer Tan. Anh số 3 là anh Tân. And he knows Cebu. Anh Tân là anh cũng biết là có Cebu. And he actually knows underwater. Anh ấy cũng biết là có cái hoạt động. He has done underwater once. Và anh ấy cũng đã lặn dưới nước một lần rồi. He likes it. Và anh ấy cũng thích cái hoạt động đấy. But so far, beyond that, he's not thinking. Như thế thôi, còn đâu là anh không nghĩ gì hết đấy. Then we have got another customer. Rồi có một khách hàng khác nữa. Hoa. Anh Hòa. And Mr. Hoa knows about Cebu. Anh Hòa cũng biết về thành phố Cebu. Knows underwater. Cũng biết về cái hoạt động thể thao dưới nước. Getting married. Và anh Hòa là kết hôn rồi. And his fiancée, his girlfriend, Vợ của anh ấy is very fond of underwater. Vợ của anh ấy rất là thích hoạt động thể thao dưới nước. And he's actually thinking about planning to do travel booking for honeymoon. Và anh ấy cũng đang định là đi trăng mật cùng với vợ ấy. Then we've got Tony. Rồi có anh Tony. He's doing a conference. Anh Tony là có một buổi hội thảo. He has to decide today. Hôm nay là anh ấy phải quyết định. But his sales people are saying that we will go to Cebu. Nhưng mà nhân viên bán hàng lại bảo là nên tổ chức ở Cebu. And his sales people were actually wanting to do some game underwater. Đấy, nhân viên bán hàng bảo là nên tổ chức hội thảo ở Cebu và sau đó có những hoạt động thể thao đội nhóm cùng với nhau. He's just waiting for good offers. Đấy, bây giờ chỉ chờ xem chỗ nào bán rẻ thì book thôi. Then we have got Skyman. Tiếp nữa là anh Skyman. He goes to Cebu. Anh Skyman đã đến Cebu rồi. And he does underwater. Anh ấy cũng thực hiện những cái hoạt động thể thao. He goes every year. Hàng năm nào anh cũng đến Cebu hết ạ. And he has been to that resort. Và anh ấy cũng đã đến cái khu resort của cái công ty này rồi. Once. Đến một lần rồi. He liked the underwater. Thích. And then we have got the seventh customer. Và rồi Mr. Hong. anh cuối cùng là anh Hung. He knows the CEO of this company. Anh Hung là biết là chơi với CEO của công ty này. He plays golf with them. Đã chơi golf với anh CEO. He goes there every year. Hàng năm là đều đến đấy. For last 10 years, his family spends vacation only in that resort. Trong vòng 10 năm đấy là chỉ có đến cái resort đấy đi du lịch thôi, cùng gia đình thôi. Now, thế bây giờ these seven people are standing on seven different steps. 7 người này đang đứng ở 7 vị trí khác nhau, 7 bước khác nhau. But your salesperson Nhưng mà nhân viên bán hàng của mình á, and your marketing message và những cái thông điệp marketing của mình á, is same. lại là giống nhau cho tất cả 7 người này. What will Mr. Hong feel Anh sẽ cảm thấy như thế nào? if a salesperson tells him Bây giờ nếu tự nhiên người bán hàng lại còn đến gặp anh thì bảo that do you know Cebu? là anh có biết Cebu Do you know không? this resort? Anh có biết khu resort We are này doing a không? promotion. Chúng tôi đang có chương trình If you khuyến mại. book it now, Nếu mà anh we are going to give a bây giờ discount. thì chúng tôi sẽ giảm giá How cho will you anh. feel? Lúc đấy anh không thể cảm thấy nào, anh chơi cả với CEO của công ty này cơ mà. Just imagine, Bây giờ hình dung mà xem. how will this first person feel Cái người đầu tiên người ta cảm thấy như nào? who doesn't even know Cebu, Cái người còn chưa bao giờ nghe tên về Cebu luôn. and you are telling that person, Rồi xong lại mình lại bảo với cái người đấy. this is a special offer. Là đây chúng tôi có chương trình You khuyến book it mại now. đặc biệt, anh book luôn đi. Anh ấy cảm thấy nào? How can your sales and marketing message Làm sao mà cái hoạt động marketing, cái thông điệp marketing của mình be same lại là giống nhau to all seven? với tất cả 7 người này được? It will be different. Nó phải khác nhau đúng không ạ? So these seven steps are called Thì 7 cái bước này gọi là 7 bước gì? when a customer goes in Tức là khi mà khách hàng đi vào, and some customers don't buy nhưng and mà some customers buy. rồi có những khách hàng sẽ mua, có những
We call it the 7 steps of funnel, tunnel and trumpet. Cái này gọi là 7 giai đoạn, 7 bước của hệ thống phễu ống kèn. This you must understand in sales and marketing. Cái này là một người làm sale và marketing thì phải hiểu. What are these steps? 7 bước này là gì ạ? These steps are these 7 steps. 7 bước nha. The first step Bước đầu tiên is called the step of awareness. là bước nhận thức, nhận biết. I must know you. Tôi phải biết anh đã. The second step Bước số 2 is called the step of interest. là bước thích thú, quan tâm. I must have an interest in spa. Tức là tôi phải quan tâm đến dịch vụ spa. I must have an interest in handicraft. Hay là tôi phải quan tâm đến cái dịch vụ của chị. So if I don't have an interest, Còn nếu mà tôi không quan tâm, không thích thú, I will not go further. thì tôi sẽ không đi xa hơn. Then third step. Bước số 3. Some of your customers Một số khách hàng của are mình, aware of you, tức là họ biết mình rồi, are interested, họ quan tâm rồi. and they are having a desire to buy now. Bây giờ họ có khao khát, có mong muốn mua rồi. I am aware of your spa. Tôi biết về spa của chị. I'm interested in spa. Tôi quan tâm đến dịch vụ spa. Today evening I'm free. Tối hôm nay tôi rảnh. I'm looking for a spa. Tôi đang định đi spa. I'm now in the third stage. Có nghĩa là tôi đang ở giai đoạn số 3. And then you come to the fourth stage. Và giai đoạn số 4. This is the stage of conviction. Đây là giai đoạn là thuyết phục. This is the stage where I need to decide to go to your spa. Ở đây tôi cần phải quyết định xem là tôi nên đến spa của chị hay This là is spa the của người stage. khác. This is the stage when an influencer plays a role. Đây là cái giai đoạn mà người ảnh hưởng đóng vai trò quan trọng đây này. This is the stage where if an influencer tells me to go to that spa, Đây là giai đoạn mà nếu người ảnh hưởng bảo tôi rằng là nên đến I spa just của go. chị đi thì tôi cứ vậy tôi đi thôi. or this is a stage where your sales promotion can have a big impact. Hoặc là ở đây giai đoạn này mình nên đưa ra những cái khuyến mại, những cái ưu đãi cho họ. And then we have a final step. Và sau đó đến cái giai đoạn bước tiếp theo. This is the final buying. Đây là cái bước cuối cùng để mua đấy. I go to spa. Chốt sale đấy, tức là I decide to take. tôi đến spa của chị. I tell her that I have got my credit card. Tôi bảo là tôi bây giờ tôi có thẻ tín dụng. She says she does not accept credit card. Nhưng bây giờ chị lại bảo là không, chỗ tôi không chấp nhận thẻ tín dụng ông She ạ. takes only cash. Bây giờ tôi chỉ thu tiền mặt thôi. I'm gone. Thế là thôi tôi đi. This is the stage when a final purchase happens. Đây là cái giai đoạn mà mua hàng cuối cùng đã trả tiền đấy. And then we come to the tunnel. Và sau đó là mình, đây là từ nãy giờ là phễu và bây giờ mình đi vào ống. This step is where I'm experiencing the spa. Đây chính là cái giai đoạn mà tôi trải nghiệm cái dịch vụ spa của chị. Or this is the step when I bought the handicraft and I'm enjoying that. Tôi mua cái sản phẩm, mua cái dịch vụ của chị và tôi sử dụng nó. This is a time when I may have some problem. Anh có thể là thỉnh thoảng tôi gặp vấn đề. You have to handle my grievance. Chị phải giúp tôi giải quyết vấn My đề của tôi. complaint. Hay là tôi có những cái Satisfy phản me. nàn thì phải giải quyết cho tôi. Walk me through this. Hãy đi cùng với tôi qua cái giai đoạn này. Build relationship with me. Xây dựng mối quan hệ với tôi. And then I come to my seventh step. Và sau đó tôi sẽ sang cái bước tiếp theo của The tôi. seventh step is a trumpet. Đây chính là cái kèn đấy. Trumpet means I come back to you Cái kèn có nghĩa là tôi quay trở lại với chị. again and again. Quay trở lại nhiều lần. I buy more. Tôi mua nhiều hơn. So I expand your business. Có nghĩa rằng là tôi mang lại nhiều tiền hơn cho And doanh I nghiệp talk của chị. to other customers too. Và tôi nói chuyện với những người khác nữa. So now look at it again. Bây giờ nhìn lại. Awareness, Đầu tiên là tôi nhận biết. interest, Tôi quan tâm, thích thú. desire, Tôi mong muốn, khao khát. conviction, Tôi cảm thấy thuyết phục. final purchase, Tôi mua hàng. enjoying and retention, Giữ chân tôi. 1 year, 2 year, 1 năm, 2 năm. whatever, car 5 years. Có thể xe hơi là phải 5 năm. And then Và sau đó I buy again tôi mua lại. and again. Tiếp tục mua, tiếp And I tục give you mua. more business. Và tôi mang nhiều tiền hơn cho doanh And I nghiệp. become a customer fan Và tôi trở thành khách hàng because fan. of wonderful relationship you have. Bởi vì là ở đây tôi có mối quan hệ rất là tuyệt vời với doanh nghiệp rồi. There is no other secret. Không có bí mật nào khác nữa đâu. In marketing, Trong marketing ấy, we must take care of 7 steps. chúng ta phải làm được 7 bước này. So different business, Vậy thì mỗi một ngành kinh doanh khác nhau, you decide whether you want to focus on your customer, chúng ta phải xác định buyer, chúng ta cần phải tập trung vào người khách hàng, là người mua, or you want to focus on everybody hay chúng ta tập trung vào tất cả mọi người. because they in some way are the influencers. Bởi vì là theo một cách nào đó, đâu đó họ sẽ có thể là người ảnh hưởng. So we have to define. Nên chúng ta phải xác định rõ. So in order to define, Thế thì để mà xác định được, we must understand our value proposition. chúng ta phải hiểu cái đề xuất giá trị của sản phẩm dịch vụ của mình. So these 7 steps, I would recommend that you make a table like this in your office Thì các chị có thể lập ra một cái bảng như thế này and put all the 7 steps và đặt cả 7 bước vào. and you decide Và mình quyết định
Which step Bước nào you want to handle in which way? mình muốn làm bước nào theo cách nào. Some step Một số bước you will use marketing. mình sẽ sử dụng marketing. In some step Nhưng mà trong một số bước you will need salespeople. thì mình lại cần người bán hàng. Some step Với một số bước you do it through your call center. mình làm thông qua những nhân viên ở tổng đài, call center vân vân. And some step Và một số bước you provide a customer service. thì mình có cho nhân viên dịch vụ khách hàng đi vào. Let me give you an example. Thì tôi ví dụ này. For a spa service, Với dịch vụ spa, for a spa service, dịch vụ spa when your staff are doing massage khi mà treatment, nhân viên của mình massage hay là điều trị cho khách hàng, which part are they creating? vậy là họ đang làm một cái phần nào ạ? Làm một cái giai đoạn nào? What do you think? Anh chị nghĩ sao ạ? In her case, which step is her staff doing? Retention. Giữ chân. Is right. So when your spa is good, Thế thì khi mà dịch vụ spa của mình là tốt ạ, I come again. thì tôi sẽ quay trở lại. If your spa treatment is not good, Nếu mà dịch vụ spa của mình mà không tốt, if the experience is not good, nếu cái trải nghiệm mà không tốt, I don't come again. thì tôi sẽ không quay trở lại. So you will say, Nó thì tích vào đấy một cái. my service Dịch vụ khách hàng của will tôi create retention. sẽ giúp tôi giữ chân khách hàng. But that service is not creating awareness. Nhưng mà cái người làm dịch vụ khách hàng không phải là cái người tạo nhận thức cho khách hàng về thương hiệu của mình. What is she doing for awareness? Làm nào để khách hàng nhận biết về thương hiệu của mình? What are you doing for awareness? Nào, mình làm gì, mình đang làm gì để khách hàng biết về thương hiệu của mình? I'm standing here. Bây giờ tôi đứng ở đây, I'm not even looking at your spa. tôi còn chưa nhìn vào cái spa của chị. What are you doing to make me aware that there is a spa? Thế bây giờ làm sao để làm sao để tôi nhận biết được về cái thương hiệu của chị? Your sales people are coming? Người nhân viên bán hàng của mình đi vào bước đấy, Your call center is calling me? hay là cái người nhân viên tổng đài của mình gọi, Or you're doing some Facebook advertising? hay là mình quảng cáo trên Facebook để người ta biết đến thương hiệu của mình? Or you're putting a big billboard Đấy, hay là mình đặt những cái bảng quảng cáo, or at the back of the buses? hay là mình đặt bảng quảng cáo trên xe buýt chẳng hạn. What are you doing? Mình đang làm cái gì? If you are saying, Thế nếu mà I am doing marketing bus panel ở cái giai đoạn nhận biết này mình làm marketing or marketing Facebook hay là quảng cáo trên Facebook, or my sales staff, hay là nhân viên bán hàng của tôi là đóng vai trò làm cho khách hàng nhận biết về thương hiệu. what are you doing? Tell me. Đấy, thì phải I trả lời want to know. mình đang làm gì. What are you doing? I'm standing here. Bây giờ tôi đứng ở đây. What are you doing to make me aware that you have a spa? Chị đang làm gì để khiến cho tôi biết được rằng là có cái thương hiệu spa này? If you're doing nothing, Nếu mà chị không làm gì your first step thì cái bước đầu tiên của mình is 0. nó là không điểm. But your sixth step Nhưng mà cái bước số 6 của mình is very good. rất là tốt. But your first step 0. Nhưng mà bước đầu tiên lại không tốt. So what are you doing? Thế mình đang làm gì ạ? Now it's a funnel. Đây là một cái phễu. You have to do something on 1, Mình phải làm cái gì đấy ở bước số 1. something on 2, Bước số 2 mình cũng phải làm gì đấy. something on 3, Bước số 3 mình cũng phải làm gì something đấy. on 4. You have Và to bước số 4 mình cũng phải làm gì do. đấy. You think about what you're doing. Mình cứ thử nhìn lại xem doanh nghiệp của mình bây giờ công ty đang làm được cái gì. What are you doing? Your business is B2B? Chị là B2B. What product? Oh yeah, organic food. Okay. Organic food. Okay. So what are you doing for which step is your strongest step? Bước nào là cái bước mạnh nhất của chị ạ? Good question. Câu hỏi khó. Yeah. Which step is your strongest Mình phải step? xác định bước nào là cái bước mạnh nhất của mình. No step is your strong step? Nếu mà không có bước nào mạnh á, Then we have got very weak one. thế thì cái hệ thống marketing của mình nó rất là yếu. What is your strongest step? Bước mạnh nhất của chị là bước nào? Kids education. Giáo dục trẻ em đúng không? Strongest step. Bước nào là bước mạnh nhất? Number 6. Số 6 đúng không ạ? Most of the service company, Hầu hết những công ty mà cung cấp dịch like vụ ạ, spa, ví dụ như spa, like you, hay là như của chị, doctor, hay là bác sĩ, surgeon, phẫu thuật, thẩm or mỹ, service company hay những công ty dịch vụ, have very strong 6. họ có cái bước số 6, bước giữ chân khách hàng rất là mạnh. But sometimes they don't do 7. Nhưng
mà đôi khi là bước số 7 họ không làm. And they're 1, 2, 3 very weak. Và bước 1, 2, 3 của họ rất là thấp, yếu. So we have to. So yeah, I'm waiting for your answer. What is the Đang đợi strongest câu trả step? lời của chị. Bước nào của chị là mạnh nhất? No steps. No steps. Right now, you haven't thought of the step. So now let us see how do we know who is my customer. Thế bây giờ làm sao để tôi biết ai là khách hàng của tôi? So I will. Or how do I not who is my customer? Now we come to the second important circle to look how do I attract customers. Bây giờ mình đang sang cái vòng tròn số 2 đấy, tức là trả lời câu hỏi làm sao để tôi thu hút khách hàng. Whether you are in step number 6 Có thể là mình đang ở bước số 6 or step number 1, hay là bước số 1 you have to attract customers. thì mình cũng phải thu hút khách hàng, có đúng không ạ? Just a Facebook advertising, Chỉ quảng cáo trên Facebook á, kid education, là tôi có một cái dịch vụ, một cái khóa học hay gói giáo dục gì that đó. doesn't attract customers. Cái đấy không phải nó sẽ thu hút khách hàng cho mình. So how do I attract customers? Thế làm sao để tôi thu hút khách hàng? That's important thing to understand. Cái đấy là cái điều rất là quan trọng. So I call this as a core architecture of your marketing strategy. Cái này nó gọi là cái nền tảng cốt lõi của một chiến lược marketing. Please remember the step called D step. Các chị hãy nhớ cái bước này gọi là bước D step. All of you must do D step. Tất cả chúng ta phải làm được D step. Any good company you know in Vietnam? Ở Việt Nam mình có công ty nào mà tốt không mà mình Which biết? is a good brand, Vietnamese brand that you like and you buy? Chị thích mua của thương hiệu nào? Việt đấy. Honda. No, Vietnamese. Thương hiệu của Việt Nam thôi. Vingroup, which product? Sản phẩm của Vin đúng không ạ? Vincom Retail or which one? Or Vincom Vinpearl Retail, Resort? Vinhome hay Vin gì? Vinpearl Resort? Vinhome. Vinhome? Okay. Vinhome. Let's take an example of Vinhome. Vinhome, lấy ví dụ của Vinhome đi. Okay. So Vinhome, you feel is a very strong product. Thế chị cảm thấy rằng là sản phẩm của Vinhome là một cái sản phẩm rất là mạnh. You like it. Chị thích. So now the question. Bây giờ câu hỏi này. What are the things that they have done Họ đã làm gì? to make Vinhome your aspiration? Họ đã làm gì để khiến cho chị thích cái sản phẩm Vinhome như vậy? Of course, they are doing marketing on all 7 steps. Đương nhiên họ làm marketing ở cả 7 bước. They are doing selling in these 7 steps. Họ bán hàng ở cả 7 bước. But that part we already discussed. Nhưng mà cái phần đấy là mình nói vừa nãy rồi. Now we are talking about what is there in their marketing that they do to attract you. Bây giờ mình cũng phân tích xem là họ làm gì trong cái hoạt động marketing của họ để thu hút chị như vậy. That we must learn. Cái đấy mình phải học. Why do you like home? Vinhome? Tại sao chị lại thích Vinhome? They provide the service. And then they build the related ecosystem around that. What is the unique thing they do Họ có cái điều gì đặc biệt hả chị? that other people don't? Mà những người khác không có. The ecosystem that they are building. They build an ecosystem. Họ xây dựng một cái hệ sinh thái. They're not selling you home. Họ không chỉ bán một cái ngôi nhà. They're selling you the experience of ecosystem. Mà họ bán một cái trải nghiệm về cái hệ sinh thái. If that is their unique differentiation, Nếu đấy là một cái sự khác biệt độc đáo của họ, that is the first thing that they always do. Vậy thì đấy chính là cái điều đầu tiên họ làm ở trong marketing. If you are not different, Nếu mà mình không khác biệt, then you will not be able to attract customers. thì mình sẽ không thể nào mà thu hút khách hàng được. And there is only one thing that will attract customers. Và lúc đấy thì chỉ có mỗi một cái thứ nó sẽ thu hút khách hàng của mình mà thôi. Price. Là giá. So we must be different. Vậy thì chúng ta phải khác biệt. What is your unique differentiation in your organic food? Và với cái sản phẩm và chức năng của chị thì cái điều khác biệt là cái gì? Quality. Quality. Define quality. Xác định cụ thể chất lượng là như thế nào? Because quality is a little bit, sometimes it's a little vague, difficult to understand. Chất lượng là cái từ đôi khi nó chung chung, nó trừu tượng khó hiểu. So when people say I have very good quality, Thế khi mà người ta bảo là tôi có chất lượng tốt, I always ask them define quality. tôi luôn luôn bảo họ là phải xác định cụ thể chất lượng tốt là cái gì tốt. Define. Chị thử xác định thôi nào. For example, Định nghĩa. sometimes you define Ví dụ. by saying that I am
I am faster. Chất lượng tốt ở đây là tôi cung cấp sản phẩm nhanh hơn. I am more healthy. Hay là sản phẩm của tôi nó lành mạnh hơn. Or I am more life. Hay là nó phù hợp với cuộc sống hơn. So we must know what is the meaning of quality. Thế chúng ta phải biết là Don't create your marketing around high quality. chất lượng là như thế nào, chứ đừng bảo là marketing của sản phẩm của tôi là chất lượng cao, đừng nói như thế. I must understand your unique differentiation. Phải nói như thế nào để khách hàng người ta hiểu cái sự khác biệt độc đáo của mình. You also have high quality. Chị cũng có một sản phẩm chất lượng cao. What was your business? Của chị sản phẩm là cái gì? Dạ. Construction products. Vật liệu xây dựng hay là thể là cái gì? Ví dụ. Painting, yeah. What you say you have a high quality. Chị bảo là sản phẩm của chị có chất lượng. And you said one of your challenges is how do I get higher price? Và chị bảo rằng là làm thế nào để tôi gọi là vẫn để mức giá cao mà khách hàng vẫn nhận biết Because my cost is high. sản phẩm đấy là chất lượng. Same problem. Đúng không ạ? Because you are into organic, your cost is high. Bởi vì cái chi phí tạo sản phẩm của mình khá là cao, đúng không ạ? Yeah. So define your quality. Chị xác định cụ thể chất lượng của mình là như thế nào? Cái chất lượng ở bên em ấy, thứ nhất không phải là cái chất lượng mà sản phẩm bên em tạo ra. Thứ hai là cái bảo hành của bên em rất là lâu. Phải thông thường một sản phẩm xây dựng họ chỉ bảo hành độ khoảng 12 tháng chẳng hạn. Đó, cái thời gian bảo hành bên em rất là dài, 3-5 năm. Our maintenance period is quite long compared to other products. Life. Yeah. Đối với những cái sản phẩm xây dựng thì nếu em nói ví dụ những doanh nghiệp nhỏ, họ thi công xong là họ không có quan tâm đến cái phản hồi của khách hàng như thế nào cả. Nhưng mà ở bên em thì họ rất là cái chế độ hậu mãi ấy chị, chăm sóc khách hàng rất là tốt, tư vấn. For our company, the customer services is quite good. Dịch vụ after sales services is quite good. Okay, so after sales service is quite good. Define it more. Dịch vụ tư vấn khách hàng sau hậu mãi. I have to solve this problem. Bây giờ mình có thể định nghĩa cụ thể hơn một chút nữa không? Because many times people say Nhiều khi người ta nói rằng là that I have got better quality, chất lượng của tôi tốt hơn, so my price is high. nên là giá của tôi cao hơn. But everybody else is selling very cheap. Nhưng mà những người khác phải bán giá rẻ. How do I compete? Làm sao mà tôi cạnh tranh được? So my first question is Thế thì câu hỏi đầu tiên của tôi là differentiation. cái sự khác biệt. And in differentiation you have to define quality. Và trong cái sự khác biệt này mình phải xác định chất lượng nó là thế nào. Right now you are struggling. Bây giờ là chị đang gặp vấn đề trong cái việc let me help you. Thì để tôi giúp chị. So when you are defining quality, khi mà mình xác định chất lượng sản phẩm á, you consider this as there are 4 circles. Mình phân tích theo 4 cái vòng tròn như sau. The first circle, cái vòng tròn đầu tiên is the feature. Là tính năng. You write down all the features. Mình viết ra tính năng của tất cả các tính năng của sản phẩm của mình. Whatever comes to your mind. Gì cũng được, tính năng gì cũng được. Okay, I'll take your example. Tôi lấy ví dụ của chị. I can take only one example. Tôi lấy ví dụ của chị. Okay, tell me a feature about your organic food. Chị thử liệt kê cho tôi những cái chức năng hay là những cái tính năng của cái sản phẩm của chị không ạ? Như là đồ uống cà phê nhưng mà mình có giảm lượng máu, không phải chỉ Okay, ratio of fat reduces the ratio of fat. So our products Cái sản phẩm của tôi has a feature that the ratio of the fat ratio is low. tức là giảm cái tỷ lệ mỡ, ví dụ thế. Is low. That's one feature. Đấy là một cái tính năng, mang cái chức năng. Okay. Rồi. You can have more feature. Có thể mình liệt kê ra nhiều thêm. Feature I don't understand. Tính năng này là khách hàng tôi không có hiểu. Customers don't understand. Khách hàng người ta không nghe cái tính năng khó hiểu lắm. They listen. Người ta vẫn nghe thôi. And nghe tai này thì lại ra tai kia. So now you go into another circle. Mình sang một cái vòng tròn tiếp theo. This is called advantage. Cái vòng tròn này gọi là lợi thế. So you've got many features.
Mình có rất là nhiều tính năng của sản phẩm. I'm just taking an example of fat ratio. Tôi chỉ lấy ví dụ là cái tỷ lệ giảm tỷ lệ mỡ máu chẳng hạn. It is low. Nó thấp. What is the advantage? Thì cái lợi thế của cái này là gì? Tell me the advantage. Chị thử nghĩ xem nào. If I serve you anything with the fat ratio low, Bây giờ nếu mà tôi phục vụ cho chị một cái sản phẩm đồ uống hay là cà phê với cái tỷ lệ mỡ giảm thấp như thế, then what is the advantage? thế thì lợi thế của cái việc đấy là gì? I'm more interested in advantage. Tôi quan tâm đến cái lợi thế nhiều hơn. Healthy? Nó khỏe hơn, khỏe mạnh hơn. I don't know whether healthy is an advantage. Tôi không biết, tôi ví dụ vậy thôi. Or giúp cơ thể khỏe mạnh you hơn. accumulate less fat. Khỏe mạnh hơn hay là mình cái lượng mỡ tích trữ nó ít hơn. Because if I take something with less fat, Bây giờ nếu mà tôi uống một cái đồ uống mà nó có ít chất béo hay là ít cái tỷ lệ mỡ, I accumulate less fat. thì rõ ràng là cái lượng mỡ tích trữ trong tôi nó sẽ ít hơn. So less fat. Thì tôi ví dụ như thế, phân tích để trải nghiệm. But I'm not interested in advantage also. Nhưng mà lợi thế như thế thôi thì đôi khi nói thế thôi thì tôi vẫn chưa có quan tâm lắm. I'm interested in benefits. Tôi chỉ hiểu cái lợi ích. What is the benefit? Lợi ích cho tôi là gì? That benefit Cái lợi ích á, has to be very strong. lợi ích nó phải rất là mạnh. If your benefit is not strong, Nếu mà cái lợi ích của mình dành cho khách hàng không you mạnh cannot charge higher price. thì mình không thể để mức giá cao được. You will not be able to sell. Mình sẽ không thể bán được đâu. Benefit has to be really strong. Lợi ích nó phải rất là mạnh. Sometimes some benefits are emotional. Có những cái lợi ích nó mang tính cảm xúc. It is okay. Không sao. For example, emotional benefit. Ví dụ cái lợi ích cảm xúc ở đây là gì ạ? If your target customers are girls or boys? Khách hàng mục tiêu của chị là phụ nữ hay là đàn ông? Cả hai. Senior, young people, old. Nhưng mà người trẻ hay là từ 25 to 45. từ 25 đến 45 tuổi. So mostly middle age customers. What is the benefit? Cái lợi ích cho họ là gì? Họ có đồ uống sức khỏe mà rất là hay cho vì giải khát, người ta có thể tăng cường sức khỏe. They can improve their health. Họ có thể tăng cường sức khỏe cho họ. So that's an advantage. Đấy là lợi thế. But tell me benefit. Mà lợi ích thôi. By improving health, what happens? Thì khi mà họ tăng cường, họ cải thiện được sức khỏe thì điều gì xảy ra với họ? Người ta sẽ khi mà cà phê mà có thêm một chất sức khỏe, họ có thể tỉnh táo hơn này, hoặc là thấy làm việc khi mà trong quá trình làm việc. Very good. She's now getting it. Bây giờ chị hiểu ý rồi đấy. She's now understanding the benefit. Chị hiểu cái lợi ích rồi đấy. So the benefit is, Cái lợi ích là that they can work more. họ có thể làm việc, tập trung làm việc nhiều hơn, tỉnh táo hơn. They don't get tired. Họ không bị cảm thấy mệt mỏi. They don't get tired. Họ không cảm thấy mệt mỏi. It can even be they live longer. Có thể họ sống lâu hơn. It can even be less risk of heart attack. Thậm chí là họ giảm cái tỷ lệ gọi là heart attack. Cái gì quên không? You understand heart attack? If I don't take much fat, then my heart will be healthy. Thì cái tim của tôi nó sẽ khỏe mạnh hơn. Sometimes people die because nhiều khi người ta chết vì đột quỵ đấy ạ. they get an attack and nhồi máu cơ tim. heart fails. Đúng ạ. Positive or negative, you have a benefit. Có thể là lợi ích tích cực hoặc lợi ích tiêu cực thì nó đều có những cái lợi ích nhất định. And I have converted only one of your feature into advantage. Và đây là tôi vừa mới chuyển đổi một cái chức năng trở thành lợi thế. And I have converted your advantage into benefit. Và chuyển đổi cái lợi thế đó trở thành cái lợi ích. Benefit can be logical benefit. Lợi ích ở đây nó có thể mang tính logic. Which is called functional benefit. Nó gọi là lợi ích mang tính chức năng đấy. Or it can be emotional. Hay nó có thể mang tính cảm xúc. For example, ví dụ for my pen, với cái bút của
tôi. What is the functional benefit? Lợi ích mang tính chức năng là gì? It should write smooth. Viết rồi gọi là trơn tru hơn. That's a functional benefit. Đấy là lợi ích chức năng đúng không ạ? Any cheap pen, Bất kỳ một cái bút rẻ nào á, 25,000 BND 25.000, 30.000 or 50,000 BND pen hay là 50.000 can also write smooth. đều có thể giúp tôi viết trơn tru. Then what is the advantage of this Mont Blanc pen? Thì cái lợi thế của cái bút Montblanc này là gì? What is the benefit? Lợi ích là gì? And I'm saying it because it is very useful for your kind of business. Tôi đang chia sẻ cái điều này bởi vì nó rất là hữu ích với những cái kiểu ngành kinh doanh như của chị đấy. Sometimes functional benefit is very difficult. Đôi khi cái lợi ích mang tính chức năng nó rất là khó. Then you create what is called emotional benefit. Khi mà mình khó nghĩ ra như thế thì mình nghĩ ra cái lợi ích nào mang tính cảm xúc cho khách hàng. What is the emotional benefit? Lợi ích cảm xúc là gì ạ? What is the emotional benefit for an expensive pen like Mont Blanc? Bây giờ lợi ích mang tính cảm xúc với một cái bút đắt đỏ như thế này là gì? Well, beautiful looks wise maybe. Không nhìn thì cũng The only thing this pen has cái duy nhất mà cái bút này có là cái gì? this white logo. Là có cái logo màu trắng này thôi. I remove this logo. Bây giờ tôi bỏ cái logo trắng này ra. This pen is Thì cái 10, bút này cũng như kiểu mấy cái bút kia maybe thôi. 100,000, maybe 250,000 BND. 100.000 cùng lắm 200.000. Just this logo Tại vì thêm mỗi cái logo này vào. can make it maybe 250 million Đấy, tự nhiên nó BND. thành bút 2,5 triệu luôn. So what is the benefit? Vậy lợi ích là gì? It's not the looks. Không phải là cái nhìn cái bút này như nào đâu. Now the looks are not good. Bây giờ Okay. che cái logo đi thì nhìn cái bút này nó cũng bình thường. Looks Có are gì đâu. okay. Nhìn bình thường đúng không ạ? Just this white flower. Đây, The benefit cái lợi ích is it gives a feeling nó cho mình cái cảm giác of status. cái vị thế của mình. It gives you a feeling of winning in life, Nó cho mình cái cảm giác là mình là người chiến thắng ở trong cuộc of sống này. success in life, Mình là người thành công. of those gratification and pleasure in life. Kiểu mình sống rất là phong cách, rồi mình chơi cái bút thời thượng kiểu thế. Don't forget, Đừng quên nha. marketing value proposition is a mix of functional and emotional. Mình phải biết cách marketing kết hợp giữa những cái lợi ích mang tính chức năng và lợi ích mang tính cảm xúc. Your Vietnamese handicraft. Cái dịch vụ của chị. What is a functional benefit? Thế thì cái lợi ích ở đây là gì? If I buy a handicraft, Bây giờ nếu mà tôi mua một cái handicraft what is a functional benefit? thì cái lợi ích là gì? Yeah, those are your value proposition for your customer. Đấy là cái đề xuất giá trị với khách hàng của chị. That you control the quality for suppliers. Tức là mình có thể kiểm soát cái chất lượng cho nhà cung cấp. I'm just saying a general thing for any handicraft. Bây giờ với bất kỳ một cái sản phẩm nào, Why would a customer buy in America? Why would a customer buy a Vietnamese handicraft? bây giờ tại sao khách hàng lại nên mua cái sản phẩm của chị là gì nhỉ? Em quên. Thủ công. Thế tại sao khách hàng lại nên mua? Handicraft are decoration Thủ items, công có thể right? là để trang trí, Some đúng không? special painting or Hay là special vẽ sơn gì đấy đúng không? home decor. Home decor. Trang trí nhà, Okay, home decor trang product. trí nhà. What is the functional value of that? Thế thì với cái sản phẩm như thế thì cái lợi ích chức năng là gì? Yeah, but functional value. Lợi ích mang tính giá trị mang tính chức năng á. Very little functional value. Nó mang cái Very small. giá trị chức năng rất là nhỏ thôi. Very big emotional value. Nhưng mà giá trị mang cái cảm xúc lại rất là lớn. Decorating a house Cái việc trang trí một ngôi nhà. doesn't make my house more functionally better. Làm như thế thì nó chả làm cái ngôi nhà của tôi nó tiện nghi hơn đúng không ạ? Better light, Nhưng mà bây giờ cái đèn nó sáng hơn chẳng hạn. better painting Sơn màu đẹp hơn. gives me functional value. Cái đấy thì nó chỉ cho tôi có những cái giá trị chức năng thôi. But decoration Nhưng mà cái sự trang trí is almost 100% emotional. gần như là 100% nó mang tính cảm xúc rồi. I feel happy. Tự nhiên tôi trang trí kiểu như My thế là decoration is very unique. tôi cảm thấy rằng là rất là vui bởi vì trang trí nó rất là độc đáo.
it gives my friends who come to my house. Lúc đấy bạn tôi đến thăm nhà của tôi They ấy. look at my Indonesian, Vietnamese collection, Đấy, họ nhìn thấy những cái sản African phẩm. collection, Đấy, tất cả những cái sản phẩm trang trí đồ của and tôi. they feel I am very fond of art and very fond of design. Và họ cảm thấy rằng là cái anh này chắc là cũng rất là thích nghệ thuật, thích thiết kế nên mới trang trí nhà kiểu như vậy. So the benefit customer is getting is more emotional. Vậy nên là cái lợi ích dành cho khách hàng đây nó mang tính cảm xúc nhiều hơn. This is an important thing for us to understand. Cái này rất là quan trọng và chúng ta phải hiểu. If it is more emotional, Bởi vì nếu mà cái lợi ích ở đây nó mang tính cảm xúc, then the value of the product thế thì cái giá trị của sản phẩm comes from the way people associate with that emotion. nó đến từ cái cách mà khách hàng người ta kết nối với cái cảm xúc đấy như thế nào. So if you're selling a Vietnamese hat, Bây giờ nếu mình bán một cái nón Việt Nam, nón truyền thống của mình, how will you sell? You will say this will last for 10 years, mình bán là cái nón này nó sẽ dùng được 10 năm à? or 5 Cái years, nón này dùng được 5 năm à? or you can in America you can use the hat in summers. Hay là đi mùa hạ, mùa hè nóng nắng thì mình cứ nắng thì mình dùng cái mũ này. No American will buy because they're Chả going to use ai người it. ta mua cái nón mà bởi vì mình quảng cáo như thế cả. They buy it because they put it on the wall Họ mua làm sao bởi vì thấy ở trên tường thôi kìa. and use it more like an interior decor. Và nhìn giống như kiểu là đồ trang trí, nó mang tính truyền thống như vậy. But why will they buy from you? Tại sao họ lại mua từ chị? Why not from anybody else? Tại sao không mua từ những người khác? And if your prices are double, Và nếu mà giá của chị gấp đôi những người khác, then why will anybody pay double? tại sao họ lại trả tiền gấp đôi chỉ để mua một cái nón? So there should be some very strong emotional. Vậy nên mình phải đặt vào đó một cái lợi ích mang tính cảm xúc thật là mạnh vào. So think about it. Nghĩ xem. It's a 2 days discussion, so I cannot cover how to create. Đương nhiên cái câu chuyện làm nào để tạo ra sự khác biệt thì nó là một cái bài toán 2 ngày cơ chứ mình không thể nào. But I today want you to go back with this understanding Nhưng mà bây giờ tôi muốn các chị hiểu that your product or your service rằng là cái dịch vụ hay cái sản phẩm của mình is giving me 2 benefits: nó luôn luôn mang cho khách hàng 2 cái lợi ích. functional, Lợi ích mang tính chức năng emotional. và lợi ích mang tính cảm So xúc. you must know Thế thì chúng ta phải biết what is the combination. cái sự kết hợp giữa 2 cái lợi ích này là gì. If it is more functional, Nếu mà cái lợi ích này nó mang tính chức năng nhiều hơn, then accordingly your value proposition will be different. vậy thì cái đề xuất giá trị của mình nó theo đó và nó sẽ khác đi. The last circle Cái vòng tròn cuối cùng is called the circle of value proposition. là cái vòng tròn về đề xuất giá trị. What is value proposition? Đề xuất giá trị là gì? Do you know the meaning of your value proposition? Chúng ta có hiểu ý nghĩa của đề xuất giá trị không ạ? Yeah. You want to try? What's the meaning of value proposition? Em hiểu thì đề xuất giá trị nghĩa là mình đưa cái giá trị cốt lõi của doanh nghiệp mình để cho khách hàng có thể hiểu được. Okay, good. Another way Nói một cách khác is to say value proposition means là đề xuất giá trị là why will anybody buy you? tại sao khách hàng nên mua của mình? Why will any customer choose you Tại sao khách hàng nên chọn mình instead of a competitor? thay vì chọn đối thủ cạnh tranh? I come to your real estate. Bây giờ tôi đến cái dịch vụ Business. công ty Why should I bất come động to you? sản của anh. Tại sao tôi nên chọn anh? Why should I not go to somebody else? Tại sao tôi không nên chọn người khác mà tôi lại nên chọn công ty của anh? For the painting, why should I buy from you? Thế với cái sản phẩm công nghiệp của chị, tại sao tôi nên mua của chị? Be very clear now. Bây giờ phải rất là rõ ràng. Feature, Tính năng, advantage, lợi thế, benefit, lợi ích, finally, proposition. sau đó là tóm nó lại vào một cái đề xuất giá trị. Why would anybody buy Tại it? sao khách hàng nên mua sản phẩm sơn công nghiệp của tôi? So the way to create your value proposition, Vậy thì cái cách mà để chúng ta xây dựng ra một cái đề xuất giá trị and you have to create it. là chắc chắn là mình phải có. You have to tell me Đó là why would I buy it from you. phải trả lời câu hỏi tại sao khách hàng nên mua sản phẩm của mình. If you cannot tell me, Nếu mà mình không trả lời được, then your value proposition is weak. vậy là cái đề xuất giá trị của mình nó yếu rồi. Then our D is very weak. Thế là cái chữ D của mình rất là yếu rồi. I normally play a game Tôi thường hay chơi với trò chơi in the workshop. trong workshop. So I'll make you stand, Thì tôi sẽ yêu cầu chị đứng lên and I will hold your hand, và tôi sẽ cầm tay chị and we will walk. và mình sẽ cùng đi You nhau. have to tell me the value proposition of your
Vietnamese handicraft. Và chị trong cái lúc mà chị đi bộ với tôi như thế thì chị phải đưa ra được cái đề xuất giá trị về cái sản phẩm hàng thủ công của chị. Or your brand. Hay là cái thương hiệu của chị. And if you don't have a brand, nếu mà mình không có thương hiệu, and your only business is to connect customer with the supplier, và mà lại chị chỉ có kinh doanh bằng cách là kết nối khách hàng với cả nhà cung cấp á, then you are doing the service of connecting. Thế là dịch vụ của chị chỉ là mang tính kết nối thôi. You are a linker. Thế là chị là người kết nối thôi. You are connecting customer Chị kết nối khách hàng with the supplier. với nhà cung cấp. But you are not the only one. Nhưng mà không phải mỗi mình chị là cái người làm chuyện đó. There are 10 other guys. Có 10 người khác cũng làm. So walk with me. Thế thì chị phải đi với tôi. And tell me why should customers come to you? Và trả lời tôi câu hỏi là tại sao khách hàng And we walk. nên đến chị. And we walk. Đi như vậy. And you are speaking. Và chị cứ nói như vậy. Stop. Dừng lại. You have only 20 seconds or 30 seconds. Chị chỉ có 20-30 giây thôi để đưa ra cái đề xuất giá trị ngắn gọn rành mạch. Maybe 45 seconds. Hay có thể 45 giây. Tell me your value proposition. Đấy, phải nói ra được một cách rõ ràng cái đề xuất giá trị của mình. And all your staff should tell me the same. Và tất cả nhân viên của mình đều phải hiểu được cái đó. You tell me now. Bây giờ chị nói với tôi. Then I call your office. Thế sau tôi gọi nhân viên chị ra. And I'll ask your people. Và tôi hỏi nhân viên của chị. That the boss was here. Sếp đang ở đây. And she told me about the value proposition of your spa. Và sếp chia sẻ với tôi cái đề xuất giá trị rồi. I want you to tell what do you think is the value proposition? Bây giờ anh cho tôi biết là cái đề xuất giá trị công ty này là gì. If they're telling me the same. Nếu mà họ cũng nói giống hệt như chị nói. And your value proposition is very clear. Đề xuất giá trị rất rõ ràng rành mạch. Thế thì là đây là một cái dấu hiệu rất tốt rồi. You can't do marketing without differentiation. Mình không thể nào mà làm marketing nếu mình không khác biệt được. Forget about marketing. Then the only thing you should work is on price. Nếu không khác biệt thôi chỉ giảm giá thôi. I am offering you the cheapest price. Rồi bán rẻ nhất trên thị trường để khách hàng nên mua. What is the value proposition of Grab? Đề xuất giá trị của Grab là gì ạ? Yeah. So Grab. What's your value proposition? Đề xuất giá trị của Grab là gì? Start speaking. Bắt đầu nói đi. And we stop. Dừng lại. Why would anybody go to Grab? Why do you go to Grab? Tại sao mình lại đi Grab? Fast. Cheap, more promotion. Okay, promotion. Convenient. Safe. Safe. An toàn. Gì nữa? And you can track. Và mình có thể theo dõi được cái hành trình chuyến đi. Your family can track. Gia đình của mình thậm chí cũng biết được. Now the promotion and price, keep it last. Bây giờ cái phần giá với cả khuyến mãi mình để nó là yếu tố cuối cùng đi. So in your value proposition, try to keep it last. Trong đề xuất giá trị của mình hãy để yếu tố giá ở cuối cùng. And that's how you define. Đừng nhắc nó đến đầu tiên. When your value proposition is correct, khi mà giá trị của mình nó đúng rồi ấy, now your advertising or marketing can start. Thì lúc đấy mới bắt đầu marketing, bắt đầu If you quảng cáo. if you're not having a value proposition, còn nếu không có đề xuất giá trị, you are wasting your money in your Facebook. Thì là mình đang lãng phí tiền ở Facebook thôi. Discount 20%, 40%. Giảm giá 20%, 30%. Promotions are the last thing. Giảm giá nó luôn luôn là yếu tố cuối cùng. Don't use promotion in marketing. Đừng dùng giảm giá vào việc marketing. Only use it for converting customer at the final stage. Chỉ sử dụng nó để chuyển đổi khách hàng ở cái giai đoạn cuối cùng cho họ mua thôi. I'm not against promotion. Đương nhiên ở đây tôi không có phản đối cái chuyện But là giảm I'm giá. against promotion which has no value proposition. Nhưng mà tôi phản đối cái chuyện là cứ giảm giá mà mù quáng không biết cái đề xuất giá trị của mình là gì. Tell me your value proposition. Phải xác định cái đề xuất giá trị trước. Sometimes I recommend to companies to do two kinds of advertising. Nhiều khi là những công ty người ta làm hai loại quảng cáo cơ. One advertising that does value proposition. Đầu tiên là người ta quảng cáo về cái đề xuất giá trị. Why is your spa the best? Tại sao spa của chị lại là tốt nhất? And the second, Và quảng cáo số 2 to get a promotion, to give an immediate offer. Là để đưa ra những cái ưu đãi hấp dẫn cho khách hàng để có thể người ta sử dụng luôn. Step number 1. Bước số 1. No promotion. Và không có khuyến mại. Value proposition. Bước số 1 chỉ nói về đề xuất giá trị thôi. Turn a person. Sau đó quay người đó lại. Step number 2. Đi sang bước số 2. Value proposition. Đề xuất giá trị. No promotion. Không có khuyến mại giảm giá. Step number 3. Bước số 3. Little promotion. Đưa vào một chút More value về proposition. khuyến mại. Và vẫn nói nhiều Step về đề number xuất 4. giá trị. Bước 4. More promotion.
nói nhiều hơn về cái khuyến mại giảm giá. Step number 5. Bước 5. 100% promotion. 100% nói về cái chuyện là Step offer number giảm giá. 6. Bước 6. Retention. Giữ Great chân. customer experience. Giữ chân, lúc đấy bắt đầu xây dựng trải nghiệm khách hàng. Step number 7. Bước 7. No promotion. Không nói gì đến khuyến mại giảm giá But nữa. continued higher level of value proposition. Liên tục cung cấp những cái giá trị gia tăng cho họ. But sometimes people do some promotion on step 7. Đương nhiên thì có những công ty bước số 7 người ta vẫn có thể gọi là giảm giá khuyến mại cho khách hàng. I remember even Singapore Airlines sent me a mail. Singapore Airlines đã gửi cho tôi một cái email. Refer a customer. Nói rằng là giới thiệu khách hàng. And if you can refer 10 Và customers, nếu ông có thể giới thiệu cho chúng tôi 10 khách hàng, a Singapore trip free. thì ông được đi một cái chuyến phí. So sometimes even at this level you do. Đấy thì có thể đâu đấy ở cái giai đoạn như vậy mình cũng làm But được. not much. Nhưng mà mình không nên làm quá nhiều, không nên nói quá nhiều đến những cái khuyến mại giảm giá. Okay, we are clear Chúng ta rõ bài about value proposition. về đề xuất giá trị. So today we learned 3 important things in marketing. Vậy hôm nay chúng ta học 3 cái bài học quan trọng trong marketing. One thing we learned is that we have to focus on 5 customers. Bài học đầu tiên là chúng ta cần phải xác định ra 5 vai trò khách hàng, 5 kiểu khách hàng. Very clearly. Xác định rõ ràng và mình xác định mình cần tập trung vào đâu. Second thing we learned is that there is a journey of 7 steps. Bài học số 2 là về hành trình 7 bước. And the third thing we learned Và bài học số 3 is to create a value proposition circle. là phải xây dựng cái đề xuất giá trị bằng cách vẽ ra các vòng tròn. Start with feature, Bắt đầu từ tính năng, go to advantage, chuyển nó thành lợi thế, go to benefit, chuyển nó thành lợi ích and go to your value và proposition. cuối cùng chuyển nó thành đề xuất giá trị. Once your differentiation is clear, Khi mà mình đã có một cái sự khác biệt rõ ràng rồi you go to the next step. thì mình sẽ sang cái bước tiếp theo, Segmentation. bước phân khúc khách hàng. Which customer are you targeting? Mình đang nhắm tới đối tượng khách hàng So nào. now you can define. Mình xác định phân khúc khách hàng của mình. Like you said, 25 to 40. Ví dụ như chị nói là độ tuổi từ 25 đến 40. And I would recommend you can go even deeper. Thậm chí là chị có thể đi sâu hơn nữa. Think about, maybe think about in your product, some products might be more women focused and some products could be men focused. Có thể một số sản phẩm của mình là tập trung hướng tới đối tượng phụ nữ, nhưng mà một số sản phẩm lại tập trung hướng tới đối tượng nam. Sometimes people create different brand also. Đôi khi là với những cái sản phẩm khác nhau thì mình có thể có những cái thương hiệu khác nhau. But segment should be very clear. Nhưng mà phân khúc khách hàng là nó phải rõ ràng. Because that's how you will focus. Như thế thì mình mới biết là mình cần tập trung vào chỗ nào. Don't focus on all customers. Chứ đừng tập trung vào tất cả khách hàng. It doesn't make sense. Đấy thì không có ý nghĩa gì cả. Let me give you an example. Tôi ví dụ này. I have worked in Fortune 500 companies. Tôi làm việc ở những công ty lớn. So I have managed operations of companies which are even bigger than Vingroup. Nên là tôi điều hành những công ty thậm chí còn lớn hơn cả Vingroup rất là nhiều. But when it came to a decision where would I focus, Nhưng mà khi mà tôi phải ra quyết định là tôi cần tập trung vào đâu á, I decided my focus SME thế là tôi quyết định rằng tôi chỉ tập trung vào phân khúc khách for hàng. workshops and for my Tôi chỉ seminars. tập trung vào phân khúc doanh nghiệp vừa và nhỏ để tôi tổ chức những hội thảo và And- workshop thôi. And for coaching, Và với coaching ấy, huấn luyện á, dịch vụ my focus is on large companies. với dịch vụ huấn luyện đào tạo ấy, thì tôi chỉ có tập trung vào những công ty lớn thôi. So I do not do any workshop or seminar for big companies. Nên là với công ty rất là lớn thì tôi không có tổ chức hội thảo nào hết. So it's very clear segment. Nên là đây là một phân khúc rất là rõ ràng. Can I do it for them? I can do it. Đương nhiên là họ hỏi tôi là tôi có thể làm được workshop cho họ hay không. But Tôi unless có I làm define được. segment clearly, Nhưng mà bởi vì tôi xác định phân khúc rõ ràng như thế rồi, I will not be able to focus. nên là tôi sẽ không tập trung vào cái chỗ mà tôi không xác định trước. You have to define it. Đấy, mình phải xác định phân khúc của mình là ai và mình chỉ có tập trung vào đó thôi. And define a segment so clearly that you can reach. Và xác định cái phân khúc rõ đến cái mức mà mình có thể nhìn thấy cách mình tiếp cận họ như thế nào.